你問我知唔知我自己喺度做乜？我淨係知道如果我想做就做得。今時今日仲有邊個講道德？就算第一次唔成功 ，so what？ 為什麼自卑？幹嘛要後悔？Yeah yeah， 就算再多挫折，我都不認失敗。拜託，不是3歲小孩，太多人想看我帥。把我口口聲聲的說到頭來，結果還是一場空。誰說我不能自己來？成功用雙手牽起來，掌握好的機會不多，這是我的秀，又幹嘛不做？為什麼自卑？幹嘛要後悔？Yeah yeah， 就算再多挫折，我都不認失敗。我不會流淚。沒時間後悔，yeah yeah， 你想再多陷阱，我也得站起來。同你講得晒嘢，我真係冇覺得嚇。等我好消息，到時你冇得嚇。無謂諗得太多，嘥時間。就算有困難，都向前行，繼續向前行。Thật là ngại quá, để cho mọi người chờ lâu. Không có gì, không có sao đâu. Cô Hà đâu con? Cô ấy có việc gấp nên không tới được. Còn chuyện gì quan trọng hơn việc chúc thọ ba chồng tương lai? Người ta chưa phải là bạn gái của con, làm má nôn nóng quá thôi. Bạn gái có lớn hay không cũng không sao. Tặng phần quà thiệt to là được rồi, hả ông chủ ha? Đúng đó, đúng đó. Sao mà người ta so sài vội vàng kết án? Có phải do vụ án này có liên quan tới mẹ bố, một chánh án về hưu, người sắp được trao tặng huân chương, cho nên cảnh sát cố tình bao che quan hệ thân mật giữa ông ta và cô gái bị chết. Họ muốn ém nhẹm chuyện này, tự hỏi nó còn hợp lý không? Thằng khốn này, hôm nay đại thọ 60 của ba mày, mày đi đeo tang, khiêng quan tài, mày coi tao chết rồi hay sao vậy? Mày muốn tao tức chết hả? Cô thực tình là không có ý đó. Con thật không nhớ hôm nay là đại thọ của ba nên mới chọn hôm nay để biểu tình. Sau đó nhận được điện thoại của má con mới nhớ ra. Mày dám nói nữa hả? Trong lòng mày vốn dĩ không có người cha này. Tao không quan trên mày chúc thọ tao đâu. Mày biết đi, biết ngay lập tức, biết ngay lập tức đi. Ôi da. Bà chủ, bà sao vậy? Tim tôi cứ thắt lại. Thôi đủ rồi, đừng tối ngày giúp đó nữa. Thắt lại, tim tôi còn thắt hơn nè. Ngày đại thọ 60, bị người ta trù ẻo. Chết đi, chết đi. Mặt mũi tôi còn để đâu được nữa chứ. Ba, hôm nay là sinh nhật của ba. Con làm cho ba mất hứng là lỗi của con. Nhưng mà cháu của bà Kim đã chết. Nhưng mà cháu bà ấy chết không được rõ ràng đó. Ông chủ, mở miệng ra là chết này chết nọ. Mày nói với người ngoài còn quan trọng hơn ba của mày nữa. Tao thật hối hận sinh ra thằng con giống như mày. Đúng ra hôm nay con không nên có mặt ở đây. Nhưng có câu này con thật lòng muốn nói với ba. Ba, chúc ba sức khỏe dồi dào. Con à. Thành, dẹp hết chỗ này đi. Dẹp đi. Trời ơi, đi đi. Mau ra ngoài cho tôi. Đi đi. Đi đâu chứ? Chưa rồi ba tôi mới đuổi tôi ở nhà hàng. Bây giờ về lại bị anh đuổi đi nữa. Anh còn có gan trở về hả? Ba tôi mới đánh tôi xong, bây giờ cậu lại đánh tôi à? Anh lén lút đến nhà ba tôi gây chuyện, không thèm nói với tôi một tiếng. Anh có nghĩ tới cảm nhận của tôi không? Có coi tôi là anh em không? Vậy là tôi nợ cậu. Đánh đi. Tôi không thèm giận anh đâu. Hả? Trời, chuyện gì á? Ân oán cá nhân nữa mà. Đinh Gia Phú, thành danh 40 năm của ba tôi trong ngành tư pháp đã bị anh quỷ đi trong một ngày rồi, anh có biết không? Không lẽ chỉ có mình cậu có ba còn tôi không có sao? Hôm nay là đại thọ 60 của ba tôi. Tôi muốn ăn bữa cơm với ổng thôi mà. Đâu ngờ xem xong bản tin tức đó, ông tát tôi một cái, còn nói là đã hối hận sinh ra tôi. Là anh tự chuốc lấy thôi. Hey, trời ơi, đủ rồi. Thôi đủ rồi, đừng đánh nữa. Thôi. Nếu nói ba cậu trong sạch cần gì sợ nó ra nguyên nhân cái chết. Trời. Ba tôi là chánh án để về hưu. Ông chính là công nghĩa. Ông đã nói không có làm thì không có làm. Mỹ tả trị, hôm nay tôi giấu cậu. Tôi quậy ba của cậu là lỗi của tôi. Nhưng nếu ba cậu tiếp tục làm rồ rút đầu như vậy nữa, tôi nhất định giận cắn ổng không buông đâu. Anh dám. Thôi đủ rồi. Trời ơi, đánh nữa tôi bắn nát ốc. Mấy người không ai nói lý lẽ hết. Tôi không ở đây nữa đâu. Tránh ra. Trời.
Để mở giùm cho. Cảm ơn anh nhiều. Thầy, chánh án mễ. Nè, con có chắc là ký giả không theo con đến chứ? Thầy yên tâm, con cắt đuôi họ rồi mới đến đây. Với lại nơi này hẻo lánh như vậy, họ không tìm được đâu. Qua đây ngồi đi. Tuy chỗ này không bằng nhà lớn của anh, nhưng rất là thanh tịnh. Anh muốn yên tĩnh hả? Nơi đây là thích hợp nhất đối với anh đó. Đã lên nè, lần này làm phiền anh và Rít rồi. Bạn bè mấy chục năm, anh còn cách sáo với tôi. Thầy hay nói là năm xưa, khi mà còn làm luật sư không có nhiều bạn bè, chánh án mễ là tri giao duy nhất của thầy. Thầy của cô năm xưa nổi tiếng có chính nghĩa nhất trong ngành đó. Anh vì không muốn trái lương tâm đã từ chối nhiều vụ kiện, thà kiếm ít tiền một chút. Cho nên cuối cùng làm đến không ai tìm tôi cãi giùm. Ai cũng nói tôi không biết phấn đấu. Tôi kính phục anh mới phải chứ, Rít à. Thầy của cô về mặt xã giao hoặc danh lợi chưa chắc giúp được cô đâu. Nhưng nói tới lương tâm và chính nghĩa, ngoài anh ấy ra, không có mấy luật sư đủ tư cách dạy cô. Hai người, một người là đại luật sư có lương tâm nhất, một người là chánh án chính trực nhất. Cho nên hai người mới trân trọng nhau đến vậy. Bởi vậy cho nên thầy không sao tin được chánh án mễ là hạng người mà những người biểu tình nói. Thầy à, cây lớn trước gió. Cũng chính vì chánh án mễ quá nổi tiếng nên mới gây ra nhiều lời đồn đại. Lần này chánh án mễ có thể nói là tay bay dạ gió. Cô không thể nói vậy được. Dù gì tôi cũng có quen biết cô gái đó. Cô chết như vậy, tôi cũng thấy tiếc cho cô. Vậy cũng phải. Người mình quen đột ngột chết đi, còn bị người ta tố cáo cái chết của cô có liên quan đến mình. Tôi nghĩ nếu tôi là ông á, tôi cũng cảm thấy rất khó chịu. Nhưng người ngoài nghĩ thế nào, chúng ta đều thể khống chế được. Cũng là thầy nói đúng, làm người quan trọng nhất là không thẹn với lòng. Không ngờ MC bình thường lịch sự nhã nhặn đến quyền lại giỏi như vậy. Anh không sao chứ? Dĩ nhiên là tôi không sao. Cô tưởng tôi tệ giống Đinh sao? Trời, cô làm gì vậy? Anh còn nói không sao. Tôi chỉ nói là không sao chứ đâu nói là không đau. Vậy tôi nói cho anh biết một số việc không đau, chịu không? Mặc dù chánh án mễ cố che đậy, nhưng khi tôi nhắc đến cô gái đó, ông ấy có hơi tâm thần bất định. Tôi tin suy đoán của anh là đúng. Ông và nạn nhân chắc chắn không chỉ là khách thuê và chủ nhà đơn giản vậy, giả lại còn là dạng hổ thẹn với lòng. Đã nói là sau khi mà cô gặp dượng tôi đó thì cô sẽ đổi ý giúp tôi. Tôi nhất định phải giúp anh sao? Anh đừng quên tôi là đại luật sư đó. Không lẽ tôi không được duy trì công nghĩa à? Tôi cũng nghĩ vậy đó. Nhưng bây giờ chúng ta chỉ nghĩ thôi cũng vô ích. Không có bằng chứng xác thực, chúng ta cũng không làm gì được cho đáng mễ. Bây giờ thì tôi đang nghĩ cách. Có cách gì để quay lại hiện trường tìm thêm manh mối không? Anh tưởng dượng của anh còn cho anh chìa khóa vào nhà sao? Bây giờ Mễ tả trị dọn về nhà ở với dượng rồi. Không lẽ anh bị người ta đánh vào ngực còn chưa đủ, còn muốn người ta đánh vào lưng luôn sao? Tôi không có ngốc đến nỗi vậy đâu, phải không? Phải tìm người có phần ngực và lưng cứng, đỡ giùm tôi mới được chứ. Cảm ơn. Ba tôi thích uống hồng trà kiểu anh này nhất. Cô uống có quen không? Thơm quá. Chắc chắn là loại hồng trà anh rất mắc. Tôi lớn từng tuổi này mới uống lần đầu tiên đó. Còn ngôi nhà này nữa, tôi lớn chừng này rồi chưa từng vào ngôi nhà lớn như vậy. Ngôi nhà này không phải của tôi, là của ba tôi. Tôi đâu có giỏi như vậy. Bình thường vào lúc này, ba thích nhất là uống hồng trà ở ngoài vườn hoa. Cũng tại anh họ và anh Đinh, làm cho ba tôi có nhà không về được. Anh đừng trách anh Đinh và Lâu Bá nha. Thật ra 2 hôm nay anh không về xem, 2 người họ mặt mày ủ rũ không còn tinh thần gì hết. Thật ra 3 người đều không có sai.
Chẳng qua lập trường mỗi người mỗi khác nhau thôi. Anh hãy nhớ lại ban đầu vì sao ba người lại đến với nhau mở trung tâm luật. Nguyên nhân là mọi người cùng chung chí hướng, muốn dùng luật pháp giúp những người yếu thế. Nếu không thì ngay cả ngôi nhà lớn như vậy anh cũng không ở mà đến thăm Thủy Bộ rồi. Có lẽ là chị nói đúng. Nhưng cho dù tôi hiểu chuyện cũng không giải quyết được gì. Nếu như hôm nay chị đến làm người giảng hòa thì thật ngại quá, tôi không giúp được. Tôi hiểu mà. Hôm nay tôi đến đây là có nguyên nhân khác. Bà Nghiêm muốn trở lại ngôi nhà xảy ra vụ án bái tế siêu độ cho cô Lệ. Anh cũng biết là bà Nghiêm rất thương cô cháu gái đó, cũng giống như anh lo cho ba anh vậy. Tôi nghĩ chắc là anh hiểu tâm trạng của bà. Nhưng ngôi nhà đó chỉ có ba tôi có chìa khóa. Tôi có thể hỏi giùm chị. Thật cảm ơn anh. Tôi thay bà Nghiêm cảm ơn anh trước. Mời. Từ từ, cẩn thận. Bà Nghiêm à, đừng đau lòng vậy. Không cần cậu lo. Ba cậu đã hại chết con Lệ của tôi. Bà Nghiêm đừng vậy mà. Tôi xuống dưới đợi hai người. Hai người cứ từ từ. Nè, ngồi xuống đã. Bà Nghiêm à, con đi nhà vệ sinh một chút nha. Nếu mẹ bố và nạn nhân có quan hệ không tầm thường thì họ nhất định để lại dấu tích của sinh hoạt thường ngày trong ngôi nhà xảy ra vụ án. Sao rồi? Ba và chú Dylan có khỏe không? Anh cứ yên tâm, có thầy bên cạnh ông rất khỏe. Nhưng mà lần trước ông đi gấp quá, không kịp soạn đồ, cho nên lần này tôi đến đây để lấy một ít đồ cho ông. Thật làm phiền cô. Phòng của ba tôi ở trên lầu, tôi đưa cô đi. Trước giờ ba rất chú trọng lễ nghĩa. Bước ra khỏi nhà nhất định phải mặc trang phục chỉnh chu, cho nên quần áo hàng ngày của ông mặc đều phải giặt ngay. Tôi nghĩ lần này phải mang vài bộ cho ông. Thật phiền cô. Không có phiền, dù gì tôi cũng có lái xe tới. Hơn nữa thấy tình hình Chánh Án Mễ phải ở chỗ của thầy tôi một thời gian rồi. Lấy thêm mấy bộ nữa đi. Tôi lấy cho Chánh Án Mễ một ít đồ dùng hàng ngày nha. Được, cảm ơn. Ê, xin lỗi, xem chút quên mất. Ba phải dùng cái này để mang giày. Phiền cô đưa cho ông. Không có gì. Hôm nay thật là nhiều thu hoạch. Tôi tiễn cô ra ngoài. Anh muốn dựa vào mấy thứ này để chứng minh ba tôi có quan hệ với nạn nhân. Anh nghĩ ra tòa chánh án có tin anh hay không? Phải. Có lẽ nói đơn lẻ thì mỗi thứ chứng cứ đều rất yếu, nhưng nếu gom lại hết thì không phải là trùng hợp chứ. Em còn muốn tự gạt mình cho đến khi nào nữa? Áo sơ mi của Dượng giống y như cái của người đàn ông trong hình. Còn cái cây mang giày là Dượng mua về từ tiệm giày hiệu của anh. Trong tủ giày ở nhà nạn nhân cũng có một cây giống như vậy. Em giải thích thế nào đi? Em rõ ràng nhìn thấy dấu dao cạo, bàn chải đánh răng, móc khăn lông trong phòng tắm của nạn nhân đều có dấu vết của người khác từng ở nhà của nạn nhân.
Tối về tới tìm ba, có chuyện gì gấp sao? Dạ phải. Con có chuyện muốn gặp mặt ba nói. Vào nhà rồi nói. Thôi khỏi, con nói xong sẽ đi ngay. Là chuyện gì? Là chuyện liên quan tới bà Nghiêm và cháu ba. Con lo ba sẽ buồn vì những lời đồn đại đó sao? Yên tâm đi, người bên ngoài nói gì ba cũng không có để tâm. Vậy còn con? Ba con muốn biết con nghĩ thế nào không? Ba, trước giờ con luôn kính trọng ba, coi ba như thần tượng. Bởi vì ba là chánh án thiết diện vô tư. Dù ở công hay tư đều không nghiêng không lệch, làm việc đội trời đạp đất, không hổ thẹn với lòng. Nhưng mà lần này con thật không có lòng tin nói với mình như vậy nữa. Ba, con biết ba có liên quan tới cái chết của Miêu Nhược Lệ. Thân phận làm con biết con không có tư cách hỏi ba điều gì. Ba cũng có quyền tiếp tục giữ im lặng về chuyện này. Nhưng ba luôn dạy con, pháp luật là để chủ trì công nghĩa. Chân tướng chỉ càng biện càng rõ. Cái chết của Miêu Nhược Lệ rốt cuộc là tự sát hay là bị người ta mưu sát, con nghĩ là nên giao cho tòa án toàn quyền phán quyết. Cũng chính vì vậy, con đã gửi thư đến Sở Luật Chính, yêu cầu họ cho mở phiên tòa điều trần. Ba phải ra tòa chịu chất vấn. Ba còn nhớ không? Hôm đó là ba tán thành con dấn thân vào trung tâm luật, để con theo anh họ học hỏi, làm luật sư tốt. Ba, con làm như vậy không phải muốn thách thức người làm cha như ba hoặc quyền uy của chánh án. Ngược lại, con không muốn làm mất mặt ba mới làm vậy. Mong ba hiểu cho. Mấy hôm trước công chúng rất chú ý đến cái chết của Miêu Nhược Lệ, cho rằng cái chết của cô ấy có liên quan đến đại chánh án Mễ Bố đã về hưu. Sở Luật Chính cuối cùng cũng đã quyết định mở buổi điều vấn về nguyên nhân cái chết của Miêu Nhược Lệ. Ơi, luật sư Á cũng có cách đó chứ. Tốt rồi. Con Lệ cuối cùng cái chết của nó cũng được sáng tỏ. Cũng nhờ luật sư Á và cậu Đinh giúp đỡ thôi. Bác muốn cảm ơn thì phải cảm ơn thằng cản trở đó. Nếu không phải nó gửi thư đến Sở Luật Chính thì buổi điều trần không biết có mở được hay không. Con trai ruột cũng đại nghĩa diệt thân, tòa án muốn mắt nhắm mắt mở cũng không được. Theo tôi thấy cản trở đúng là bao thanh thiên mặt trắng. Luật sư Mễ giỏi lắm. Chúng ta hãy cho ảnh một tràng pháo tay đi. Chà, công viên của người giàu gần đây cũng lớn hơn. Khi còn nhỏ tôi từng học ở đây. Bây giờ cậu coi, đã khác nhiều rồi đó. Phải rồi, lúc nhỏ ba má của tôi thường đưa tôi tới đây để ngắm trăng. Đúng đó, tôi cũng còn nhớ nha. Lúc còn nhỏ đó, tôi thường đến đây tìm người đó. Anh nói cái gì? Tìm ai vậy? Thì là nó đó. Ê, Mễ Tả Trị, cậu ở đây sao? Ở đây làm gì vậy hả? Đúng lúc vậy. Mấy anh đừng có ở đây đóng kịch nữa. Tôi biết là mấy anh mượn cớ để an ủi tôi thôi. Đừng lo, tôi biết là mình đang làm gì mà. Tình và nghĩa đáng ngàn vàng. Cái gì kỳ cục vậy? Mễ Tả Trị đại nghĩa diệt thân, đáng để tôi kính trọng. Đây, kính còng ly. Ê, chai rượu này hình như là của tôi mà. Đúng rồi, chai rượu này tôi lấy trong phòng của anh đó. Nè, Mễ Tả Trị, chuyện lần trước là tôi không đúng. Tôi kính cậu một ly, bỏ qua mọi chuyện. Bỏ đi, anh cũng chỉ muốn lấy công bằng cho người dân thôi. Tôi đánh anh tới sùi bọt mép, tôi phải kính anh mới phải. Anh họ, lần trước em đánh anh một trận, em xin lỗi. Em kính anh một ly. Ê, Nè, Mễ Tả Trị không phải uống nước bọt người ta đâu. Trời ơi. Thì ra uống nguyên chai lại có mùi vị khác ha. cuối cùng thì cũng đã lớn khôn rồi ha. Cũng nhờ mấy anh thôi. Hai người họ kính cậu thì cậu uống, tôi kính thì không uống ha. Tôi không chịu đâu. Vậy kính anh nè, đứng lại. Đứng lại. Vào trước, phía cảnh sát đã phán nguyên nhân cái chết của Miêu Nhược Lệ là do tự sát. Nhưng mà người nhà của nạn nhân lại không chấp nhận phán quyết này.
nhất quyết cho là Miêu Nhược Lệ bị mưu sát chứ không phải tự sát. Và còn cho rằng chủ nhà cho nạn nhân thuê nhà đó cũng tức là chánh án Mễ Bố, có quan hệ rất lớn. Cho nên tôi xin đại diện cho người nhà của nạn nhân cho mở phiên tòa này. Tôi muốn chất vấn về bản báo cáo của pháp y. Phê chuẩn. Theo báo cáo nghiệm thi, nạn nhân trong tình trạng say rượu đã uống thuốc chống trầm cảm quá liều dẫn đến tử vong, đúng không? Đúng vậy. Tôi lại thấy ở đây có ghi hai bên mặt của nạn nhân đều có vết bầm không đối xứng. Vết bầm hình tròn bên mặt phải có chiều dài 6,5 cm. Tại sao phần báo cáo này chỉ miêu tả độ lớn nhỏ của vết bầm mà không đưa ra phán đoán về nguyên nhân gây ra vết bầm? Rốt cuộc là anh có tìm hiểu sâu hơn, thực ra vết bầm đó làm sao có được không? Tôi nghĩ không cần phải làm vậy. Tại sao vậy? Bởi vì nguyên nhân gây nên vết bầm kiểu đó thực sự quá nhiều. Chẳng hạn như nạn nhân từng bị va chạm bị thương, hoặc là phần mặt từng bị vật gì đó đè mạnh, đều hình thành vết bầm quy tắc trên mặt cô ấy. Bên mặt phải thì 2 cm, mặt trái thì 6,5 cm. Dùng sức bóp vào. Vậy có khi nào cổ bị người ta bóp miệng ép uống thuốc vậy không? Luật sư La, anh nghiêm chỉnh lại đi. Hãy hỏi lại rõ ràng câu hỏi vừa rồi. Dạ phải. Tôi muốn hỏi, trên mặt nạn nhân có được vết bầm như vậy, có khi nào bị người ta bóp mặt ép uống thuốc giống như tôi làm vừa rồi không? Tôi không loại trừ khả năng này. Cảm ơn nhiều. Thưa quý tòa, tôi đã hỏi xong. Luật sư đại diện phía cảnh sát, anh có thể đại diện phía cảnh sát trần thuật về cái chết của nạn nhân Miêu Nhược Lệ. Thưa quý tòa, các vị bộ thẩm viên, sở dĩ phía cảnh sát khẳng định nguyên nhân cái chết của nạn nhân là tự sát là vì ở hiện trường của vụ án không hề có dấu vết của người ngoài vào. Hơn nữa, trước khi nạn nhân chết, có dùng điện thoại di động để gửi tin nhắn cho bà ngoại của cô ấy, cộng thêm báo cáo nghiệm thi của pháp y khẳng định do nạn nhân trong tình trạng uống say và đã uống thuốc ngủ quá liều dẫn đến cái chết. Trong tay của tôi có một hồ sơ lạm dụng thuốc của nạn nhân. Trong đó rõ ràng cho thấy vào khoảng 6-7 năm trước, nạn nhân làm tiếp viên ở một quán bar đã có thói quen lạm dụng thuốc. Còn có hồ sơ đã từng ghi rằng đã lạm dụng thuốc ngủ, phải đưa đến bệnh viện. Cảnh sát đã từng liệt cô ấy là thành phần không tốt. Cho nên lần này cổ chết cùng một nguyên nhân. Điều đó không có gì lạ cả. Thưa quý tòa, tôi muốn mời thanh tra tổ trọng án phụ trách vụ án này, sếp Dương, tiếp nhận chất vấn. Phê chuẩn. Sếp Dương, làm cảnh sát như mấy anh nó căm thù cái ác như vậy, có khi nào nạn nhân từng là thiếu nữ không tốt mà có thành kiếm với cổ không? Cảnh sát chúng tôi tra án không có xem nhà hồ sơ trước đây của nạn nhân, lấy nó làm tham khảo. Mấy anh nói là nơi xảy ra vụ án không có dấu vết người ngoài đột nhập, nhưng mà cũng không thể loại trừ có người không cần đột nhập cũng vào được. Chẳng hạn như chủ nhà, ông Mễ Bố có chìa khóa của ngôi nhà. Vậy tại sao mấy anh không điều tra ông ấy chứ? Chúng tôi từng lấy khẩu cung của ông Mễ Bố, thái độ ông ấy rất hợp tác, và còn chủ động gọi nhân viên quản lý báo cảnh sát nữa. Là một chánh án về hưu, phía cảnh sát chúng tôi lấy khẩu cung của ông ấy cảm thấy tuyệt đối đáng tin. Ồ, bởi vì ông ấy là chánh án về hưu, có danh vị tiếng tăm, mấy anh cảm thấy lời ông ấy đáng tin. Còn bà ngoại của nạn nhân không có danh vọng địa vị, thì mấy anh cho là bà ấy nhớ cháu đến điên, lời bà ấy nói không đáng tin. Điều này rõ ràng là mấy anh có thêm gì đối với việc chọn khẩu cung của ai đáng tin hơn. Phản đối. Thưa quý tòa, tôi đã hỏi xong. Tôi đã khuyên bà Nghiêm nghỉ ngơi, nhưng bà không chịu nghe, đòi đến để nghe phán xét. Chiều luật sư A chất vấn Mễ Bố đó, tôi nhất định phải đến xem tình khốn đó. Nó nói sao? Bà Dương. Chánh án Mễ. Bà Nghiêm. Tôi nhận ra ông chính là tên phụ bạc không chịu thừa nhận sống chung với con Lệ của tôi. Con Lệ đúng là số khổ. Nửa đời trước lấy thằng chồng tê bạc, không có nó là vợ. Còn ông chính là hy vọng thứ hai của nó. Nào ngờ người khiến nó thất vọng nhất cũng chính là ông. Bà Nghiêm,
Ba đừng có buồn quá. Con tin ba của con hôm nay nhất định sẽ nói ra những gì ông đã biết. Ba, con nói như vậy không phải muốn ép ba, mà con tin tưởng con người ba nhất định không làm cho mình xem thường mình. Thưa quý tòa, tôi muốn mời chánh án về hưu ông Mễ Bố ra tòa nhận chất vấn. Cho hỏi ông có tín ngưỡng tôn giáo không? Không có. Mời ông tuyên thệ. Tôi là Mễ Bố, chân thành xin thề, những lời tôi nói ra đều là sự thật và là toàn bộ của sự thật, không lời nào giả dối. Ông Mễ Bố, tôi biết ông là một vị chánh án về hưu rất tôn trọng luật pháp, đại công vô tư. Đối diện với bất kỳ vụ kiện nào đều đưa ra phán quyết công bằng. Tôi mong là lần này ông cũng có thể đại công vô tư, nói ra tất cả sự thật như lời tuyên thệ ông vừa thề. Ngày thứ ba sau khi Miêu Nhược Lệ chết, ông lên nơi xảy ra vụ án, lấy một bao mà ông gọi là rác. Rốt cuộc bên trong là cái gì? Có phải là những vật dụng ông đã từng dùng khi chung sống với nạn nhân? Hay là tôi nên hỏi thế này, quan hệ giữa ông và nạn nhân Miêu Nhược Lệ có phải chỉ đơn giản là chủ nhà với khách thuê không? Tôi hiểu, bắt một người đường đường là chánh án thừa nhận từng chung sống với người đã có chồng, quả thật là rất khó mở lời. Hay là tôi trả lời giúp ông vậy? Trước đây nạn nhân Miêu Nhược Lệ vì hôn nhân không được vui vẻ, thế là một mình cổ dọn đến thuê nhà của ông. Một người phụ nữ mà không nơi nương tựa, thực tình rất là tội nghiệp. Nhưng mà cổ rất là may gặp được chủ nhà tốt bụng như ông. Ông thương hại cảnh ngộ của cổ. Hai người chính vì vậy từ từ nảy sinh tình cảm. Để tiện lo cho nạn nhân, thỉnh thoảng ông đến ở nhà nạn nhân. Ngoài nạn nhân ra, chủ nhà như ông chính là người duy nhất có chìa khóa nhà đó, có thể tự do ra vào. Rồi một hôm nọ, ông nhận được khiếu nại trong nhà có mùi hôi. Ông lên nhà, rõ ràng phát hiện ra nạn nhân đã chết ở trong phòng. Nhưng mà ông lại không báo cảnh sát, bởi vì ông sợ bị người ta vạch trần mối tình của ông với nạn nhân. Ông sợ ảnh hưởng đến hình tượng chánh án cao quý của mình trước đây, cho nên đã thu dọn dấu tích ông từng sống ở căn nhà đó, với ý đồ che giấu mối quan hệ này. Ông Mễ Bố, cho hỏi suy đoán của tôi có đúng không? Mễ Bố, ông hãy trả lời câu hỏi của luật sư Nguyên Tố. Ông có thể không phân giai cấp, bất chấp thân phận địa vị, khoảng cách tuổi tác, mặc cho đối phương là phụ nữ đã có chồng, để yêu thương cổ, chăm sóc cổ. Nhưng bây giờ cổ chết không được rõ ràng, ông cũng không chịu thừa nhận quan hệ giữa hai người. Ông thật vô tình vậy sao? Để mặc cho người ông từng yêu chết không nhắm mắt? Hay là từ lúc đầu ông đã muốn lừa gạt tình cảm của nạn nhân? Tôi đối với Lệ là thật lòng. Vậy có nghĩa là ông thừa nhận có quan hệ tình nhân với nạn nhân? Phải. Cũng tức là suy đoán trước đó của tôi là đúng, ông từng sống chung với nạn nhân? Phải. Ban đầu tôi và Lệ quả thật có quan hệ chủ nhà khách thuê. Hôm đó cô thông qua môi giới đến thuê căn nhà của tôi ở Thâm Thủy Bộ. Sau khi dọn vào mấy ngày, cô thông qua người môi giới gọi điện thoại cho tôi. Dùng nước đây có lẽ là do nhà thấm nước thật đó. Tôi gọi thợ đến xem thử nha. Để tôi kiểm tra máy lạnh cho cô trước đã. Không phải tại điều khiển đâu. Cô xem qua nút tắt mở trong máy lạnh chưa? Cô có tắt chưa? Có lẽ khách thuê trước cẩn thận đã khóa nó rồi. Không biết nữa. Để tôi lên coi thử. Nè, coi chừng chứ.
Cô chảy máu kìa. Tôi không sao. Cô sao vậy? Mà ngồi xuống đi, ngồi xuống. Tại cô nóng quá. Cô có bị sốt không? Tôi đưa cô tới bệnh viện nha. Đừng, tôi không thể đến bệnh viện. Sau đó tôi mới biết thì ra Lệ bị chồng cổ đánh tới như vậy. Cảm ơn anh. Vết thương của tôi không thuận tay, tự tôi không thể làm được, cho nên cứ để nó lở loét, thành ra như vậy. Cô hãy ráng chịu đau nghe. Lệ nói không muốn cho người nhà biết là cổ bị thương, e họ lo lắng. Tôi thấy một cô gái như cổ không nên nương tựa tội nghiệp như vậy, cho nên hàng ngày tôi đều tới thăm cổ. Chúng tôi cũng từ đó mà bắt đầu. Anh Mễ. Cô Miêu. Sau khi qua lại với Lệ mấy tháng, một hôm cổ nói là muốn sau này sống chung với tôi. Nếu sau này chúng ta có ngôi nhà bên bờ biển, sống cuộc sống giản dị, lúc rảnh rỗi có thể đếm sao ngắm mặt trời lặn thì hay biết mấy. Em biết anh đang nghĩ gì. Tuy em và chồng chưa chính thức ly hôn, nhưng em đã không còn hy vọng gì ở ảnh. Bây giờ trong lòng em chỉ có anh và con trai em. Em thật lòng mong muốn những ngày tháng sau này ba chúng ta có thể danh chánh ngôn thuận sống chung với nhau. Anh không nghĩ sao như vậy đâu. Dù vậy em vẫn chưa ly dị, còn có đứa con nhỏ nữa. Người ngoài biết quan hệ của chúng ta, họ sẽ nói những lời không hay. Và con của anh, không biết nó có chấp nhận được không? Được rồi, em hiểu mà. Tôi biết lúc đó Lệ rất thất vọng, hoặc là cô cảm thấy tôi đối với cuộc tình này không phải là nghiêm túc. Nhưng thế nào tôi cũng không ngờ được, lần đó là lần gặp gỡ cuối cùng của chúng tôi. Mấy hôm sau, tôi nhận được điện thoại của nhân viên quản lý nói trong nhà của Lệ có mùi hôi. Tôi lên đó ngửi được mùi hôi, trong lòng đã cảm thấy bất ổn rồi. Vừa mở cửa ra, mùi hôi càng nặng hơn. Lúc đó tôi biết là không phải đơn giản là mùi hôi của rác. Khi tôi thấy Lệ thì cô đã chết ở trên giường rồi. Thi thể đã chuyển đen và phù lên. Lúc đó tôi rất đau lòng và rất rầy rứt. Nếu không phải trước đó tôi từ chối cô ấy, cô sẽ không nhất thời nghĩ quẩn mà làm chuyện khờ dại vậy. Khi tôi bình tĩnh lại, tôi biết tôi phải báo cảnh sát ngay. Nhưng tôi chợt nghĩ lại, đến lúc đó tôi làm sao trình bày về mối quan hệ giữa tôi và Lệ với cảnh sát đây? Vậy là tôi quyết định lấy hết những thứ sẽ làm lộ mối quan hệ giữa hai chúng tôi ra khỏi nhà. Cuối cùng tôi khóa cửa phòng Lệ lại, còn dùng khăn tay lau hết vân tay, tạo ra cảnh tôi chưa từng vào phòng đó. Ông Mễ sao rồi? Có phát hiện ra mùi hôi gì không? Khách thuê không có trong nhà, chắc là đi du lịch rồi. Trong nhà cổ có túi rác chưa bỏ để mới bốc mùi đó. Bây giờ tôi đem bao rác đi đổ, có chuyện gì hãy gọi cho tôi nha. Không làm phiền ông nữa. Lúc đó quả thật tôi không đem bỏ bao rác đó, mà bỏ lên xe đem đi. Qua ngày hôm sau thì tôi rời khỏi Hồng Kông. Nhưng mà thi thể của Miêu Nhược Lệ vẫn còn trong phòng, vẫn bốc ra mùi hôi. Ông cũng biết là trốn tránh thế nào cũng vô dụng thôi. Đúng vậy. Tôi cũng nghĩ tới nhân viên quản lý sẽ gọi điện thoại cho tôi. Tôi muốn làm cho mình không dính líu đến. Bản thân không ở Hồng Kông, lẽ đương nhiên sẽ do nhân viên quản lý báo cảnh sát thay tôi. Tuy là ông đã thừa nhận quan hệ tình cảm với nạn nhân, nhưng mà còn hai nghi điểm vẫn chưa giải được. Thứ nhất là tấm ảnh chụp chung của ông với nạn nhân, và còn mấy trang trong nhật ký của nạn nhân nữa. Rốt cuộc là ai xé ra?
Thứ hai là 2 vết bầm trên mặt của nạn nhân thực ra có như thế nào. Những thứ này có phải là đều có liên quan tới ông? Bởi vì ông sợ bị người khác phát hiện mối quan hệ thân mật của ông, thế là xé đi một bên ảnh có hình của ông. Và cũng vì trong nhật ký có đề cập đến ông, cho nên ông xé đi mấy trang đó luôn. Vết bầm trên mặt của nạn nhân chính là ông ép cổ uống thuốc mà ra. Là ông đã giết cổ, phải không? Không phải. Tôi không có giết cổ. Tôi không thể tùy tiện đưa ra cáo buộc không có trách nhiệm như vậy. Trước đó ông đã che giấu nhiều sự thật như vậy. Bây giờ cái chết của Miêu Nhật Lệ còn 2 nghi điểm chưa được giải. Tôi tuyệt đối có lý do nghi ngờ ông. Tôi đã nói ra hết quan hệ giữa tôi và Miêu Nhật Lệ. Nếu như tôi có liên quan tới 2 nghi điểm đó thật, tôi không sợ thừa nhận. Nhưng đối với 2 điều này, tôi không hề hay biết gì. Tôi cũng chỉ nghe lần đầu trên tòa thôi. Lần đầu nghe được à? Khi cảnh sát mời ông về hỗ trợ điều tra đó, có nhắc đến 2 chuyện này không? Không. Cảnh sát chưa từng nhắc tới 2 điểm này. Tôi chỉ cho rằng cái chết của cổ là tôi liên lụy, là tôi đã cho cổ niềm hy vọng giả, là một tai quỷ hoại đó. Cô bị đả kích cho nên uống thuốc đến chết. Tôi không có giết Lệ. Nhưng ở vụ việc này, tôi đã làm sai. Từ khi tôi nói dối câu đầu tiên là tôi đã sai rồi. Là tôi ích kỷ, tôi nhu nhược. Khi tôi phát hiện Lệ đã chết rồi, tôi không muốn bị người ta biết chúng tôi yêu nhau, vì sẽ ảnh hưởng đến hình tượng chánh án của tôi. Cho nên tôi che đậy lương tâm, không cho người khác biết quan hệ mật thiết của chúng tôi. Chỉ mong không dính đến chuyện này. Nhưng sự việc đã tới nước này rồi, đã ảnh hưởng rất nhiều người. Tôi không thể đổ trách nhiệm cho người khác. Tôi hết sức hổ thẹn. Và điều tôi cắn rứt nhất chính là không dám đối mặt với con trai của tôi. Bởi vì tôi không thể làm tấm gương tốt cho nó. Ngày thường mở miệng ra là dạy nó làm thế nào để phấn đấu cho công nghĩa chân lý. Nhưng còn tôi là một tên ngụy quân tử, không hơn không kém. Ổn là một chánh án, làm cha người ta. Hổ thẹn với con trai tôi, càng hổ thẹn với Lệ đã chết, và bà Nghiêm đang trải qua những ngày đau khổ. Ở đây, đứng trước mặt mọi người, tôi thật lòng xin lỗi cô Lệ và bà Nghiêm. Mong là 2 người thứ lỗi cho tôi. Ba. Juno, có phải con còn giận ba không? Con tuyệt đối không có. Ba luôn là ba con kính trọng nhất. Ba làm chuyện như vậy, con còn kính trọng ba. Trước đây ba làm chánh án, đều biết giảm hình phạt cho người chịu nhận tội. Bây giờ ba làm sai, ba chịu đứng ra nhận tội. Ba rõ biết sau này sẽ phải chịu những ánh mắt khó chịu, nhưng ba vẫn dũng cảm thừa nhận và sửa lỗi. Ba luôn là người ba con kính trọng nhất. Con đã trưởng thành rồi. Ban đầu ba biết trước nói ra sự thật là sẽ thua mất tất cả, bao gồm thanh danh và địa vị ba gây dựng bao năm qua. Thậm chí vì ba cho khẩu cung giả mà bị khởi tố. Nghe con nói như vậy, bà mới biết được là bà đã thắng được niềm tin và sự kính trọng của con trai đối với mình. Bà thấy thỏa mãn rồi. Ba, bên ngoài có rất nhiều ký giả, con mở đường cho ba. Juno à, con còn ở phía sau ủng hộ cho ba. Ba còn sợ gì chứ? Các vị bồi thẩm đoàn, nhân chứng quan trọng cuối cùng của lần chất vấn này, Mễ Bố đã cho lời khai. Nếu những gì ông ta nói đều là sự thật, vậy cái chết của Miêu Nhật Lệ ít nhất có mấy nghi điểm lớn. Thứ nhất, vết bầm trên mặt của Miêu Nhật Lệ làm sao mà có được, và do ai gây ra. Thứ hai, nhật ký của Miêu Nhật Lệ có mấy trang bị người khác xé đi. Có một tấm ảnh cổ chụp chung với người khác cũng bị người ta xé một nửa. Là do ai làm?
Là người nào có phản ứng mạnh như vậy với quan hệ của Miêu Nhược Lệ và ông Mễ Bố đây chứ? Thứ ba, là trong cái ngày mà Miêu Nhược Lệ đã chết á, bà Nghiêm nhận được tin nhắn của cổ. Nội dung dạng như di ngôn của cô ấy. Nhưng mà bà Nghiêm nói là Miêu Nhược Lệ biết bà không biết đọc tin nhắn và cũng chưa bao giờ gửi tin nhắn cho bà cả. Vậy thử hỏi, Miêu Nhược Lệ sao lại gửi lời di ngôn quan trọng như vậy cho bà Nghiêm bằng tin nhắn chứ? Vậy có phải là chứng tỏ có người cố ý tạo ra? Miêu Nhược Lệ là tự sát, nhưng mà thực tế thì là do hắn giết. Sau cùng, Mễ Bố đề cập giữa Miêu Nhược Lệ và chồng có tranh chấp, thậm chí từng bị chồng đánh nữa kìa. Sở dĩ cô bỏ đi cũng là vì nguyên nhân này. Cô bất mãn với mối quan hệ vợ chồng như vậy. Có liên quan gì đến vụ án này không? Và về phía cảnh sát thì cũng chưa từng điều tra kỹ về mặt này. Sở dĩ cảnh sát không liệt cái chết của Miêu Nhược Lệ vào hình sự để mà xử lý, một trong những nguyên nhân đó là vì họ cho rằng nơi xảy ra vụ án không có dấu vết của người ngoài đột nhập. Cho nên khẳng định Miêu Nhược Lệ tự lạm dụng thuốc đến chết. Nhưng mà chúng ta đều biết, hai người có khả năng không cần đột nhập vào nhà nhất, nhưng mà đều tiếp xúc được với Miêu Nhược Lệ. Một người là Mễ Bố, người kia là chồng của Miêu Nhược Lệ, Dương Quốc Câu.13岁说爱太多，人生看我所爱，把我口口声声的说到头来，结果还是一场空。谁说我不能自己来？这空用双手捡起来，掌握好的机会不多，这是我的球，又干嘛不做？为什么自卑？